Hay là để tôi lái giúp cậu một lúc nhé. Cậu lái xe mệt mỏi thế này tôi thật sự sợ xảy ra tai nạn. Vậy cũng được, cậu lái đi, tôi ngủ một lát. Cái này vào số kiểu gì vậy? Hóa ra cậu không biết lái xe à? Nói kiểu gì vậy? Tạ Sơn, cậu đừng có mà làm loạn, trên xe này hơn chục mạng người đó. Xe số sàn phải đạp côn đúng không? Côn là cái nào? Cậu còn buồn ngủ không? Không buồn ngủ nữa, đổi lại đi, tôi tiếp tục lái. Tên xui xẻo này nói chuyện cứ như ma quỷ vậy. Thật sự mưa rồi. Sao cậu không nói gì? Không phải cơn mưa này. Ý là sao? Đây không phải mưa to. Mỗi lần nhắc đến bất cứ chuyện gì trên con đường này, anh ta đều tỏ ra vô cùng nặng nề. Là anh ta đang cố che giấu điều gì đó, hay là anh ta không muốn nói, hoặc là không dám nói, không thể nói. Lam Y Bình đang cố né tránh một chuyện nào đó, hoặc là một người nào đó. Có lẽ điều đó liên quan đến sinh vật của vụ việc lần này. Còn chuyện đi đến trấn Tam Hải, e rằng chỉ có kẻ ngốc mới nghĩ con đường trước mặt này có điểm kết thúc. Tôi vẫn kiên trì muốn hiểu rõ toàn bộ sự việc. Bây giờ là cơ hội rất tốt. Bên ngoài mưa khá lớn, tiếng mưa rất to. Không ai nghe được chúng ta nói chuyện. Nếu cậu thấy tôi đáng tin, thì có thể nói với tôi sẽ giúp. Lần trước tôi gặp phải là mưa bão. Hơn nữa còn là mưa bão rất lớn. Mưa bão cuối cùng sẽ tạo thành sương mưa. Bên trong sẽ xuất hiện những thứ đó. Vậy lúc đó các anh thoát ra bằng cách nào? Đừng hỏi chuyện này. Đừng hỏi. Được, không hỏi. Lần này không phải mưa bão, cho nên sẽ không xuất hiện màn sương mưa đó. Có thể sẽ xuất hiện thứ mới. Chúng ta phải tập trung cao độ, cẩn thận mọi thứ xung quanh. Tôi tập trung nhìn đường. Cậu giúp tôi để ý gương chiếu hậu và hai bên. Hay có gì bất thường lập tức nói tôi. Giải thích đi. Giữ chặt lấy. Lam Y Bình, mày muốn chết à? Tao rớt mày, lão Hoàng. Lát nữa hãy có chỗ đỗ xe, tao sẽ lôi hắn ra đánh. Tao không tin bọn chúng cứ mãi trốn trong cái mai rùa đó. Vừa nãy cậu sao vậy? Chuyện gì thế? Cậu nhìn kìa. Mau nghĩ cách đi. Khuôn mặt đó ở ngay trước mặt tôi. Nếu không phải vì lần trước, tao thật sự muốn chạy khỏi đây. Nhưng một khi rời khỏi xe, chạy vào sâu trong vũ mộ, tao chắc chắn sẽ chết. Cô lái tiếp đi, tạm thời nó chưa thể thành hình. Cậu lái đi, tôi sẽ nghĩ cách giúp cậu. Lái vào đó. Hình như nó sắp ra ngoài. Không được đập vỡ. Nếu không mưa bên ngoài sẽ dội vào người chúng ta. Không được dính mưa. Tôi không biết, những người lần trước dính mưa cuối cùng đều. Tôi mang theo búa, chuyện này đừng nói với ai.
Chắc tiệt, xem ra chúng ta đến đúng chỗ rồi. Vừa rồi nó suýt nữa là chui ra. Sao thế? Chân tôi tê rồi, tê rồi. Khốn kiếp, quỷ khí của tao chẳng có tác dụng gì với Thập Nguyệt Sơn. Tao đã nhắc mày chưa? Bảo mày lái xe đừng phanh gấp, đừng tăng tốc đột ngột. Trước đó tao bảo mày mở cửa, mày còn hất tao xuống, cho mày mặt mũi lá mà. Vì thân thể của Tạ Sơn hiện tại so với trước kia thật sự quá yếu ớt, nên anh ta không dám giữ lực, mà trực tiếp dùng sức mạnh lớn nhất khi Thập Nguyệt Sơn bị đánh ngất. Cầm cũng đã lệch đi một chút. Cậu lấy đâu ra cái búa vậy? Tiện tay lấy ở trạm nhỉ? Dù sao trên xe chúng ta cũng có một nhân tố không ổn định như vậy, tôi cũng phải lo cho bản thân mình chứ. Cậu không rớt hắn sao? Nếu không đợi hắn tỉnh lại, người tiếp theo bị trả thù sẽ là cậu. Không sao đâu, hắn sống chẳng lâu đâu. Tạ Sơn, trước kia cậu làm nghề gì? Bác sĩ thú y, chữa bệnh cho mèo chó à? Nhưng phần lớn thời gian, tôi đều phụ trách xử lý những con mèo chó bệnh nặng vô phương cứu chữa. Xử lý thế nào? Chó chết. Bác sĩ thú y cũng là bác sĩ mà. Mọi người cần tôi giúp gì không? Ở đây có thể thuê phòng không? Tất nhiên là được. Nhưng hiện tại khách sạn chỉ mở từ tầng 1 đến tầng 11. Mỗi tầng có 10 phòng. Mỗi phòng tối đa có thể ở từ 2 đến 4 người hiện tại. Các phòng từ 001 đến 003 đã có khách ở. Nếu mọi người muốn ở, chỉ cần tự chọn phòng khác là được. Xin hỏi ở đây có điều gì cần chú ý đặc biệt không? Không có đâu thưa cô. Chỉ là khách sạn chỉ mở cửa khi trời mưa. Sáng mai mưa sẽ tạnh. Đến lúc đó, mọi người phải rời khách sạn càng sớm càng tốt. Mọi người lần lượt rời khỏi quầy lễ tân, chọn phòng trong 7 phòng còn lại ở tầng 1. Không có ai ngu ngốc chạy lên các tầng trên. Cuối cùng Ninh Thu Thủy và Lâm Y Bình cùng Cố Thiếu Mai ở phòng 004. Cậu bé Trương Tĩnh và mẹ là Trương Lệ Mai cùng bà lão Nghe Hồng Lệ, Điều Trì Anh ở phòng 005. 3 người Thế Vĩ Mộng ở phòng 006. 4 người Hồ Chí Nguyên ở phòng Linh Lăng Ký. Cái giường này đủ lớn. Tối nay Thiếu Mai ngủ bên cửa, tôi với lão Lâm ngủ bên cửa sổ. Cậu đang nhìn gì vậy? Nhìn mưa đó, tôi luôn thấy cơn mưa này quen quen. Hình như trước đây tôi cũng từng thấy. Giống như tuổi trẻ của tôi. Xin lỗi, tôi hơi không kiềm chế được. Tôi rất thích thơ. Thường đọc thơ của các thi sĩ viết về tiếng Quảng, nên nhìn thấy là hơi xúc động. À đúng rồi. Cùng với lúc này Cố Thiếu Mai mở ba lô ra. Tạ Sơn phát hiện trong ba lô của anh ta không có gì. Hoàn toàn là một cái ba lô trống. Nhưng Cố Thiếu Mai hiện tại vẫn đang nghiêm túc lục lọi trước mặt Tạ Sơn, cứ như trong ba lô của anh ta thật sự có thứ gì đó. Trong ba lô ít nhất phải có một cây ông. Hơn nữa anh ta mặc váy ngắn, không có túi đựng đồ, cho nên trong ba lô lẽ ra còn phải có một khẩu súng. Nhưng tại sao lại không có? Kỳ lạ, tôi để đâu rồi nhỉ? Ở đây rồi. Nhìn này, chính là cuốn này. Tôi tự tái chép đó. Cậu viết à? Không, phần lớn là chép lại. Chỉ có rất ít bài là do tôi tự viết.
Tôi viết không hay, nên đều để ở góc. Tôi xem được không? Được thôi, ở mấy trang đầu, góc bên phải có mấy bài đó. Là như vậy đó. Tôi thích mặt trăng hơn. Mặt trời quá nồng nhiệt. Mỗi khi tôi ôm lấy nó liền bị nó thiêu đốt. Cho đến khi hóa thành tro bụi. Rất hay. Sao vậy? Viết không hay à? Viết rất hay. Chỉ là tôi không ngờ một học sinh như cậu lại viết được hay thế. Vậy cảm ơn lời khen của anh. Phía sau còn một bài nữa, anh muốn xem không? Tất nhiên rồi. Nước, thủy tinh, gương, trong đó đều có tôi. Tôi thường nghĩ rốt cuộc đâu mới là tôi thật sự. Viết thật hay. Còn nữa không? Hết rồi, tôi chỉ viết có chừng đó thôi. Thật ra trước đây tôi cũng từng viết vài bài thơ, nhưng tôi làm mất rồi. Làm mất rồi à? Không tìm thấy nữa. Tôi cũng quên mình đã viết gì rồi. Hesi, con người đôi khi rất dễ quên một số chuyện. Đúng không? Phải. Tôi cũng quên mất trước kia mình đã làm bao nhiêu chuyện điên rồ, hoang đường rồi. Bọn họ còn gọi tôi là kẻ điên nữa. Ha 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 ha. Nhưng cậu chẳng điên chút nào. Đôi khi tôi cũng nghĩ, có khi bọn họ mới là kẻ điên. Người đàn ông này thật thú vị. Không giống những người khác. À đúng rồi, Tiểu Mai, cậu đi Tam Hải Trấn du lịch à? Nghỉ rồi nên đi chơi một chuyến. Cậu từng thấy biển ở Tam Hải Trấn chưa? Ở đó có biển xanh như thủy tinh. Chưa thấy, cũng không định đi xem. Chắc chắn sẽ không làm cậu thất vọng đâu. Tôi bị sao thế này? Chất tiệt, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Chẳng lẽ tôi không đánh lại được Lâm Y Bình? Không thể nào, chỉ cái tên đó thôi. Tôi đánh ba hắn cũng không thành vấn đề. Mưa bên ngoài to như vậy, xe cộ lại đều đậu ngoài kia. Đám người đó chắc chắn đều vào khách sạn rồi. Thôi bỏ đi, vào trong trước đã. Về những vị khách trước đó à? Tất cả họ đều đã nhận phòng rồi. Khách sạn cung cấp cho quý khách quyền sử dụng từ tầng 1. Mỗi tầng đều có 10 phòng. Ngoài ra, tầng 1 đã có 7 phòng được sử dụng. Chọn cho tôi một phòng chưa có người ở, ngay tại tầng 1. Được, các phòng 008 đến 010 đều có thể dùng. Phòng chỉ có thể khóa từ bên trong. Xin mời tự nhiên. Tôi nói thêm một câu. Sau khi vào phòng, anh nên lau khô nước trên người càng sớm càng tốt. Tại sao? Tên đó sao lại có biểu cảm như vậy? Thôi, về phòng nghỉ ngơi trước đã. Mẹ kiếp, đau chót đi được. Bây giờ mấy giờ rồi? 11 giờ rồi, anh Đông. Ban đêm mà cứ như ban ngày. Thời tiết bên ngoài đúng là quá khắc nghiệt. Tôi cứ tưởng đã nửa đêm rồi. À đúng rồi, nhóm đó cũng đến rồi. Đến rồi, tôi vừa ra xem, xe tải đậu ngay bên ngoài. Sao vậy, anh Đông? Không đúng, có gì đó không ổn. Theo lý mà nói, bọn họ không thể đến được khách sạn. Lúc chúng ta đến thì trời đã bắt đầu mưa rồi. Anh còn nhớ hoa văn trên kính xe không? Nhớ, đó là khuôn mặt của Khấu Chí Hoa. Trước đó ở tầng 2 trạm nghỉ, chỉ có anh ta trả lời câu hỏi của con ma gõ cửa. Có lẽ vì vậy nên anh ta bị giữ lại ở đó. Xe của chúng ta dù là tốc độ hay trọng lượng
hay khả năng chống lại va chạm, đều vượt xa chiếc xe tải kia. Trong quá trình đó cũng không hề dừng lại. Tính theo từng khoảng thời gian, chúng ta không biết xe đã bỏ xa xe tải bao nhiêu. Hồn ma của Khấu Chí Hoa cũng từng xuất hiện trước cửa kính hai xe khác. Không chỉ nhắm vào chúng ta, mà tất cả mọi người đều bị ảnh hưởng. Dấu vết trên mặt là do nó tạo ra. Những người trên xe tải chắc chắn cũng không thoát. Với tốc độ ban đầu của chúng ta, khi đến được khách sạn đã rất sát nút, mới kịp để hồn ma Khấu Chí Hoa tách ra. Anh nghĩ người lái xe tải có kịp không? Anh Đông nói vậy cũng có lý. Nhưng tại sao lại như thế? Trong thư không nhắc đến mà. Hay để tôi sang phòng bên hỏi họ thử. Nội dung thư của chúng ta chưa chắc đã giống hệt. Bên họ có thể có manh mối mới. Cậu đúng là hấp tấp quá. Cậu sang phòng bên hỏi. Nếu họ không nói, cậu nhìn xem. Họ sẽ nói thôi. Không nói thì tao rớt chết mẹ bọn nó. Ai xông đến được cánh cửa này cũng sợ chết. Thấy tôi liều mạng, bọn họ sẽ giao thư ra thôi. Mau im miệng đi. Nay nào cậu cũng liều mạng với người này người kia. Cậu có mấy cái mạng. Đông ca, anh cứ bó tay bó chân thế, rất dễ bị thiệt thòi đó. Đây là cửa thứ 8, chỉ cần sai một bước là vạn kiếp bất phục. Đầu óc tôi không lanh lợi, anh cũng biết mà. Giờ chỉ có thể giúp anh đến mức này thôi. Đến lúc lệ quỷ đòi mạng thật sự, tác dụng của tôi gần như bằng không. Si tình cũng không đến mức quá tệ. Tôi suy nghĩ kỹ rồi. Hồn ma của Hà Chí Hoa có lẽ chỉ là lời nhắc nhở dành cho chúng ta. Hắn hẳn là manh mối mà huyết môn để lại cho chúng ta. Nếu không với kết cục của xe tải, Khấu Chí Hoa đã phải xuất hiện từ sớm trên đường rồi. Trên xe tải tổng cộng có 7 quý khách. Mỗi người chỉ có thể dùng quỹ đạo một lần, theo cường độ của cửa thứ 8. Bọn họ căn bản không thể chống đỡ đến khách sạn. Cách giải thích duy nhất là mức độ quỷ dị của sự kiện huyết môn lần này còn vượt xa dự đoán của chúng ta. Rất nhiều quy luật vật lý bên ngoài ở đây chưa chắc đã áp dụng được. Ví dụ như chúng ta nghĩ mình đã bỏ xa xe tải, nhưng thực tế nó vẫn luôn ở rất gần chúng ta. Nếu xem hồn ma Khấu Chí Hoa như một lời nhắc nhở, thì mọi chuyện sẽ hợp lý hơn. Nước mưa đập vào kính thì biến thành quỷ ảnh. Không có nước mưa thì lại biến mất. Vậy thì nước và kính không thể tiếp xúc lâu dài. Đông ca, tôi thấy tối nay còn phải cẩn thận với gương. Xét ở một số góc độ, gương và kính cũng có điểm tương đồng. Dù sao chúng ta chỉ ở khách sạn một ngày, không cần tắm rửa, cũng không cần dùng bồn rửa của họ. Cố gắng tránh để kính và gương dính nước. Chờ mưa vừa tạnh, chúng ta lập tức rời khỏi khách sạn. Tôi nghe không hiểu lắm, nhưng Đông ca nói sao thì cứ làm vậy. Anh đang nhìn gì vậy? Tôi đang nhìn xe. Đừng chạy lung tung, tôi sang phòng 006 xem thử. Góc nhìn ở đó chắc sẽ rõ hơn. Có chuyện gì lát nữa về tôi nói với mọi người. Bác sĩ thú y, bác sĩ, bệnh viện. Tạ Sơn, sao cậu lại đến đây? Chắc chắn là có tình huống hoặc tin tức mới. Tên này so với NPC trước kia quả thực được tăng cường ở cấp độ sử thi. Từ những sự kiện trước có thể thấy, loại người này dù đặt trong đám quỷ khách cũng tuyệt đối là cường giả. Chẳng lẽ cậu đã nghĩ thông rồi, định nói cho tôi biết sao? Anh đang nhìn gì vậy? Tôi đang nhìn thành phố. Chẳng lẽ cậu chỉ vì nhìn xe mà chạy sang chỗ bọn tôi? Bên chỗ chúng tôi bị xe tải lớn chắn mất tầm nhìn, không thấy được gì cả. Lúc trước ở trạm nghỉ, cảm ơn vì đã không cứu mẹ cậu. Tôi cũng phải cứu chính mình. Bên ngoài xe có gì bất thường không? Mấy người không để ý à? Cũng đúng, lúc đó các người ngồi phía sau xe, trong thùng hàng xảy ra chuyện gì cũng không biết. Tạ Sơn kể lại chuyện kinh chắn gió phía trước xe tải, xuất hiện khuôn mặt quỷ của Khấu Chí Hoa. Một lần nữa, vì mọi người đều là người tham gia trực tiếp, nên đều có cảm giác kinh hoàng như ở trong cảnh thật.
Chuyện đó liên quan gì đến xe bên ngoài sao? Xe tải của chúng tôi đỗ ở khu rửa xe bên kia, bên đó bay đô có kẻ vạch rõ ràng. Chỗ đó cũng không bị mưa, có mái che chuyên dụng, nhưng xe lại đỗ siêu vẹo. Có một chiếc còn đâm thẳng vào tường. Đèn xe tôi cũng bị hỏng. Lúc tôi vào đã thấy rất kỳ lạ, nhưng khi đó không nghĩ nhiều. Xe đỗ thành thế này, tài xế lúc đó chắc chắn rất vội vàng. Tôi đáp ý câu là bọn họ cũng giống chúng ta, đã gặp hồn ma của Khấu Chí Hoa. Đúng, đó là lời giải thích hợp lý nhất. Chúng ta chưa từng làm chuyện gì có lỗi với Khấu Chiết Hoa, cho dù hắn có biến thành quỷ, cũng sẽ không đối xử đặc biệt với chúng ta. Những người trước đó rõ ràng đã chuẩn bị kỹ càng, thậm chí tôi còn cảm thấy họ không phải lần đầu gặp chuyện kiểu này. Không nên hoảng loạn đến vậy, trừ khi quỷ thật sự sắp ra tay với họ. Suy ra như vậy, có thể cơ bản xác định những người trên 3 chiếc xe con đó gần như gặp phải tình cảnh giống chúng ta. Nhưng tên tác giả video mù ngốc kia lại không nhớ nội dung phía sau cuốn sách mà còn đỗ xe tải ngay ngắn như thế. Quả là khả năng quan sát ghê gớm. Nhưng xe con hẳn là nhanh hơn chúng ta nhiều chứ. Theo lý thì trước khi mưa, họ đã phải đến khách sạn này rồi. Mới đúng. Tiểu Điệp, đó chỉ là về mặt lý thuyết. Nhìn xem, xe nào cũng dính đầy nước mưa. Xem ra con đường chúng ta đang ở đã bị ảnh hưởng rất lớn về thời gian và không gian. Nào là thời gian, nào là không gian, chi bằng nhìn thẳng vào bản chất sự việc. Một lần là ngoài ý muốn, 2 lần là trùng hợp, 3 lần thì là chuyện tất yếu xảy ra. Sự xuất hiện của hồn ma Khấu Chí Hoa giống như một lời nhắc nhở. Hắn không đến để giết chúng ta, mà là để nói cho chúng ta biết một số quy tắc ở nơi này. Giống như lúc trước ở trạm mì, không được nhớ lại con quỷ ngoài cửa vậy. Ý anh là, ở nơi này kính không được dính nước mưa. Nước, kính, gương đều phải cẩn thận. Tôi nghĩ khách sạn này cũng không an toàn. Rất có thể còn giấu những con quỷ đáng sợ. Có lẽ chúng có liên quan đến 3 thứ này. Sao lại càng lúc càng đau thế này? Hôm qua chỉ bong ra, lở lét, nhưng đến hôm nay, Thập Nguyệt Sơn lại cảm thấy ở đó truyền đến cảm giác đau rát như bị lửa đốt. Phản sáu ảnh hưởng không chỉ còn nửa khuôn mặt anh ta, mà dần dần lan xuống cổ. Những biểu hiện đó khiến lý trí của Thập Nguyệt Sơn rơi vào hỗn loạn. Bỏng nắng nghiêm trọng dẫn đến bong da, lở loét, những thứ đó anh ta còn hiểu được, nhưng anh ta không hiểu vì sao vết thương của mình lại không ngừng lan sang những vùng còn khỏe mạnh khác. Hơn nữa còn xuất hiện dấu vết cháy xém. Tôi sẽ không chết đâu, tôi sẽ không. Tôi không đời nào chết mơ hồ như thằng ngu Khấu Chí Hoa, không rõ nguyên do. Hắn tự tìm đường chết, tôi chỉ bị nắng chiếu một chút thôi. Không sao đâu. Anh ta không ngừng tự trấn an mình, ánh mắt bỗng rơi vào vết bẩn trên gương. Những vết bẩn đó chi chít chồng lên hình ảnh phản chiếu của anh ta, trông như thể bị cháy đen. Trong lòng Thập Nguyệt Sơn dâng lên cảm giác lạnh sống lưng, vội giơ tay lau mạnh lên gương. Vệt nước nhàn nhạt lướt qua, vết bẩn biến mất. Tiếng gì vậy? Hình như là tiếng bên nhà vệ sinh.
có ai vào không? Chẳng lẽ trèo cửa sổ? Cũng không đúng. Nghĩ lại cũng phải, hình như cũng chẳng ai rảnh rỗi muốn lẻn vào phòng tôi. Mau chạy đi, trong phòng toàn là quỷ. Trong nhà vệ sinh không có ai cả, vậy vừa rồi là tiếng gì? Là tôi nghĩ nhiều quá sao? Chắc tiệt, chắc do dầm mưa nên vậy. Mấy tên khốn kiếp đó dám vứt ông đây một mình ngoài mưa. Đợi ông đây nghỉ khỏe lại sẽ rớt hết bọn mày. Sao lại thế này? Sao lại thế này? Bình tâm mà xét, lúc này anh ta đáng lẽ phải lao ra ngoài bỏ chạy. Nhưng con người khi sợ hãi thường sẽ làm ra những hành xáo kỳ lạ. Giống như khi ai đó đi trên đường, đột nhiên thấy một chiếc xe con lao về phía mình với tốc độ cực nhanh. Phần lớn mọi người lúc đó đều sẽ đứng yên tại chỗ. Thập Nguyệt Sơn vốn có thể chọn cách bỏ chạy ngay, nhưng dường như có một sức mạnh quỷ dị nào đó dụ dỗ con sâu trong lòng hắn, khiến hắn đi tìm kiếm sự thật. Mấy người có chuyện gì sao? Không có, bọn tôi chỉ nghe thấy chỗ anh có động tính. Lo anh xảy ra chuyện gì, nên sang đây xem thử. Không có gì cả, vừa nãy tôi đang chườm khăn lên vết thương. Tôi thấy đau quá, nên gõ mấy cái lên mặt bàn để phân tán chú ý. Được rồi, tôi choáng đầu, cần nghỉ ngơi. Tôi đã nói rồi, tên mập chất tiệt đó dù có chết thật thì cũng đáng đời thôi. Lòng tốt lại bị coi như gan lửa phổ ngựa. Nói thật là tôi chẳng hiểu nổi mấy người quan tâm tới hắn làm gì. Hắn đúng là đồ ngu thuần túy. Điều bọn tôi quan tâm không phải sống chết của hắn, mà là nếu núi Tuyền Nhạc xảy ra vấn đề, rất có thể sẽ kéo theo hàng loạt phiền phức không thể lường trước. Phiền phức gì? Về rồi nói sau, rời khỏi đây trước đã.